Tất cả là tại cậu, vì ngay tận thế trong tưởng tượng của cậu mà phải làm hại những người vô tội. Tâm trái đất, xem ra tương lai vẫn chưa tìm thấy lối vào tâm trái đất của nhà họ Hoa nhỉ. Đến rồi, có người xâm nhập hệ thống, định cưỡng ép thay đổi nội dung của toàn bộ hình chiếu ảo. Anh trai, hắn đến rồi, mau chạy đi. Những thông tin này đến từ ngoài không gian, hơn nữa cậu nói xem, nếu như từ sao thổ gửi một tin nhắn đến Lam Tinh thì mất bao lâu? Cái này còn tùy thuộc vào khoảng cách giữa Lam Tinh và sao thổ, tức là điểm cận địa và điểm viễn địa. Cách gọi chính thức là xung nhật và hợp nhật. Vậy xung nhật cần bao lâu? Hợp nhật cần bao lâu? Nếu là xung nhật thì khoảng chưa đầy 67 phút, tầm 66 phút. Còn hợp nhật thì khoảng 89 phút. Có thể tra được chuyện của 30 năm sau không? Được chứ, nhưng cậu tra chuyện 30 năm sau để làm gì? Tò mò, làm Du nhanh chóng tìm kiếm trên máy tính. Thật trùng hợp, lúc đó vừa hay là xung nhật. Thời gian vào khoảng 67 phút. 67 phút, nói cách khác là Lam Du của tương lai đã biết ngày tận thế sắp đến từ 67 phút trước. Thời gian tỉnh táo ở tương lai là 1 giờ 5 phút, tức là 65 phút. Mà việc Lam Du gửi đi của thực là từ 67 phút trước, chênh lệch 2 phút. Trùng hợp vậy sao? Chẳng lẽ giữa hai việc này có liên hệ gì ư? Chuyện của chị cô, tôi rất xin lỗi. Câm miệng, anh không có tư cách nhắc đến chị tôi. Lúc anh ra tay hạ sát chị tôi, sao chẳng thấy anh xin lỗi? Bây giờ bị dồn vào đường cùng rồi, muốn dùng cách này để lấy lòng thương hại của tôi sao? Không cần thiết đâu. Dịch Thu, tôi không hiểu nổi. Rõ ràng đã có được manh mối về lối đi vào tâm trái đất, tại sao còn phải làm như vậy? Còn muốn dồn chị tôi vào chỗ chết. Tại sao cái gì? Lúc tôi thuê cậu, tôi có vô tình tiết lộ mục tiêu cuối cùng của hành động lần này không? Chuyện này, chúng tôi cũng không biết cụ thể cậu muốn làm gì. Chỉ đoán chừng là cậu muốn đào đất. Đào đất, kể từ sau khi nhìn thấy tương lai trong mơ, Dịch Thu luôn tò mò. Tại sao bản thân trong tương lai lại chấp niệm với phòng cách ly khái niệm như vậy? Lúc đầu cứ ngỡ ở trong phòng cách ly khái niệm có thể tránh được ngày tận thế, sau đó lại phát hiện ra dịch hóa nguyên dịch dưới gầm giường. Cuối cùng dịch hóa nguyên dịch cũng không thể tránh khỏi ngày tận thế. Hóa ra điều mà cha cậu ấy nói, lối đi dẫn tới tâm trái đất trong lãnh thổ Hoa Hạ, chính là nằm trong phòng cách ly khái niệm. Lát nữa nếu phát hiện ra vấn đề, hãy nói rõ tình hình với tốc độ nhanh nhất được. Thời gian chậm rãi trôi qua, khi tiếng chuông cảnh báo của Lam Du vang lên, những thông tin này đến từ ngoài không gian. Hơn nữa logic nền tảng của máy chiếu hiển thị thời gian quay của những hình chiếu này là 1 giờ. Lam Du thực sự đang ở sao thổ. Cậu nói là toàn nhân loại còn chưa đầy 1 giờ nữa là sẽ diệt vong. Hành động, nhìn vào công nghệ sinh học tín tư, Dịch Thu, ánh mắt tràn đầy mong đợi. Chiếc xe van lao đi vun vút. Đột nhiên phía trước có một người cao gần 2 mét. Khắp người đầy lông đen, một kỳ nhân trông như gấu đen to lớn chặn đường. Nhìn kỳ nhân phía trước, Dịch Thu giơ tay lên. Chiếc xe còn bên cạnh lập tức vỡ vụn thành từng mảnh. Các người hãy canh giữ ở đây nửa tiếng sau bắt đầu rút lui. Ngay khi vừa vào trong, cậu trực tiếp dùng kỳ thuật tháo rời kệ hàng bên tường. Những ống thép của kệ hàng biến thành một cây cầu đâm xuyên qua vách đá cứng nhắc bên cạnh. Dưới sức mạnh cường hãn của kỳ thuật cùng sự điều khiển kim loại theo ý muốn, những nơi đi qua, đất đá bay tứ tung. Trong suốt 20 phút đào bới không ngừng nghỉ, trong cảm ứng kỳ thuật của cậu, trong ngọn núi phía trước bỗng xuất hiện 5 sợi dây cáp thép. Và ở phía trên cùng, dọc theo lối đi, phát hiện một bộ thang máy. Ở đây từng có người đến. Những sợi dây cáp này chắc là được để lại từ cuộc thám hiểm năm đó. Nhìn vào lối vào dẫn tới tâm trái đất phía trước, Dịch Thu không hề do dự, nhảy thẳng xuống dưới. Không đúng, khoảng cách từ mặt đất đến tâm trái đất, nếu chỉ dựa vào tốc độ rơi tự do, hình như ít nhất cũng mất 40 phút. Bỗng nhiên, cơn đau dữ dội bao trùm khắp cơ thể. Những vết sẹo hình rễ cây bò khắp mọi ngó ngách trên da. Trong nỗi đau tột cùng, Dịch Thu quan sát xung quanh. Thế nhưng xung quanh tối đen như mực, không có chút gì bất thường, cứ thế qua đời trong nỗi đau vô tận. Chuyện gì vậy? Là ảo giác sao? Nhớ lại cảm giác trước khi qua đời vừa rồi, so với trước đây của thực đã có chút thay đổi. Sự ra đi đã bị kéo dài ra, cố nhiên cuối cùng cũng có thể tránh được ngày tận thế. Bạn học Dịch Thu, bản tài liệu đó của cậu. Dịch Thu chép lại một bản tài liệu trong mơ, dùng email nội bộ của Cục An ninh Quốc gia gửi cho Tưởng Lào. Lần này, để có thể vào được tâm trái đất thành công, Dịch Thu, cậu dứt khoát lao thẳng xuống, tăng tốc hướng về phía tâm trái đất. 5 phút, cảm nhận rõ rệt không khí xung quanh đang nóng lên. 7 phút, hàm lượng kim loại trong các lớp đá xung quanh tăng lên đáng kể. 10 phút, luồng khí nóng phả lên từ bên dưới đã khiến ánh sáng phát ra từ đèn pin chiến thuật bị biến dạng. 15 phút, đá xung quanh đã chuyển sang màu đỏ sẫm. Thậm chí có cả nham thạch chảy ra từ các kẽ hở. Trong lúc không chịu nổi nhiệt độ cao, Dịch Thu đã rút nguyên tố sắt từ trong đá ra, bao bọc quanh mình tới hơn 10 lớp màng bảo vệ. Phút thứ 17 của quá trình rơi xuống, lớp màng bảo vệ kim loại ngoài cùng đã tan chảy. Dịch Thu sử dụng kỳ thuật giữ cho kim loại đã tan chảy duy trì hình dạng màng bảo vệ.
nhưng vẫn không ngăn được sự xâm nhập của nhiệt độ cực cao. Mình sắp mất rồi. Cơ thể của Dịch Thu đã bị nhiệt độ cao làm bỏng. Mùi khét lấp đầy toàn bộ không gian. Lần sau nhất định phải chuẩn bị kỹ rồi mới xuống. Trông còn đau đớn khi ngọn lửa thiêu đốt thân xác. Ý thức của Dịch Thu mơ màng, cuối cùng tan biến. Cơn đau xé rách truyền đến từ cử động của bàn tay, khiến cậu lập tức tỉnh táo lại. Đây là tâm trái đất sao? Hang động này dẫn đi đâu? Đi lên trên, chẳng lẽ là mặt đất? Theo thời gian trôi qua, Dịch Thu, cảm giác bỏng rát đang dần tan biến. Trời ạ, ngứa quá. Cùng với hành động gãi của cậu, từng lớp vật chất đen như than bỗng chốc ra khỏi cơ thể cậu. Đây rốt cuộc là nơi nào? Vừa dứt lời, một vùng nhỏ dưới chân cậu bất ngờ lún xuống. Lúc này, từ bên trong không gian tĩnh lặng phát ra tiếng máy móc chuyển động. Đột nhiên, không gian bắt đầu rung chuyển. Ở chính giữa căn phòng, mặt đất mở ra một khe hở. Một đài đá từ đó chậm rãi nhô lên. Đây là